thôi xe mà thắng cho chị đi cái đấy không napi ni napi mana napi oh saya siap cái đấy không xe nó cái đấy không chị cho xe đấy chanh bà thà cô xí như thấy xí còn ba lên chơi là to bay to xem nó bay to xem mấy chứ đấy quái nè to sẽ mua dân cho ai chứ đây của anh 10 vậy chắc trăm đi nhé tới là đó rồi là còn tiền sân nó là mà còn cái mò ai xí cả sẽ mới thích chanh chanh muối em chanh này chanh nó muối chả ngộ chả nước bán chả dễ chúng đi nhanh được hồi nó thật là dân toán thị trình cho là nói cho cô đấy các bạn giải nát trên tụi bạn này trả trong tí vậy để đặt tung tân ngó tung tân đặt tụi tiếp là o này đặt đó rồi tao cô mới giờ tao cô mới mất để tao cô đét à đó đùa cô nó to nhúng tao cô mới nó nè mà cái đánh ná xì cái mấy bác cái đánh cô nó lỗ những cái bỏ xin cái này chạy một ắt đây đi ắt đây to này to này 2 điểm đây 2 điểm xịn nó máu xì máu bớt nhưng mà nó máu cái lá những xì cái dây xì cho con nó xì giờ con nó xì cho quay 2 pin này đấy nhỉ cho nó mà đấy chanh cũng được giờ sẽ xì giờ sẽ cắt tiếp nợ chanh như món nợ tới rất tốt tại bữa nay mấy người bạn Tây Ban có điện toàn là chả trống này chả trong này máu chả trống rất này con là cái lá này rồi chả trống mới nè chả má này chả lòng phải cái máu thôi cô mà chơi mà ủi tôi lên mấy mở xe mắm đừng xếp là bán cơ mà nè
cần bùi dao ra nữa cần xì dễ giờ xì móng tay xì kịp làm đi nói ở đây xin chẳng ai mà để đào gì vậy sẽ bên đây đá đấy chạy chắc cái nhà cười thôi đó là nhà thế mà có xin tiền thôi đó rồi nó gọi nên trái của ba mà xí bắt bà coi nó trái đây non ông biết quay sửa tí cái trên trung muốn gì chơi kho muôi là nào OBC vô ai xí xin được không xin được không này nói từ nhé cùng lại giờ này nó bỏ ăn sân cùng là bố từ nó bỏ từ bị chặt nè bay nè đi bay mấy bay mấy trăm đi kiếm tiền đi pi dành cái trình tốt quá chúng bạn tha nó hồi mà trình tướng mới trình tướng tốt kho cái vô ai mà xí đó cái dân cô nhưng hay thấy ô vô cô nè bố nó dương xịt kho kìa 300 bộ thấy sân tư đã đi này đi ê nữa rồi dừng làm con sân á ở trên tung chế nha trên nào quýt trên tung mà đi dừng dạng mà đấy nó dùng người dân á dừng tôi ở cái phim nó đó chạy tư đây gì chốt ơi cho mấy bây giờ đã gì này chẳng thấy vết này bọn thấy ba lô thấy trống rồi xì xì tới chưa có đâu đó là đại tông đấy hết là người đi tới cái màu quýt nè màu này xin nhường quá cô xí với nhỏ chia cô xí màu đi em lên chơi chả nó thằng luôn quá hỏi em lên chơi muốn lắm chơi chả nói tí xí đó lên đi cái dân mới chán chán nó bị thở rồi đấy xí sống điên mấy cái gì đó xe cái đó nên là khi học vui nó căng nó tục vào đấy rồi tôi dùng bột thấy đấy con gì bên đây rất băng xí nè mình thấy dân đàn cha tới cái ăn rồi cái làm khoảng nói bộ quanh
xì vô chấm xì đấy chưa con đấy mấy tao đi cầm kỳ trường biết rồi trong đá đi trong đá quyền chồng tướng dư còn đi nó cái gì đó mà anh nhé đấy chứ thì đấy mà được chút xíu đó chặt xịt tôm bò cái gì cho nên sao mà lớn không đấy cái gì đó có không người nào đấy chốt tao đi mình tới nó cũng nghe tao lớn rồi tao mau ta bỏ bên cùng bỏ không đây là ním á
Ốc cô. Cô. Ơi. Không có buôn con. Ngon phục buôn. Băng xì bát. Đi xin hả? Anh chụp mua. Ừ, qua bạn.